Câu 5, câu 6 dây đào nha. Xin mời cô chú cùng thưởng thức. 5, 6 dây đào. Rồi bây giờ con sẽ đàn 12 câu phụng hoàng, nhưng mà để chắc đàn dây đào ha. Đàn tay phải, đàn được một tay thôi.
Con sẽ làm bí mị trà.